Xin chào mừng tất cả các bạn. Trời, bên đây đang rất là lạnh mọi người, ở ngoài là tuyết đang rơi luôn á. Tôi muốn xin bổ sung thêm băng vệ sinh cho bản thân mình. Khánh ơi, mày xàm quá à. Tôi Nguyễn Thị Hoàng. Hello honey, how are you? Welcome back to my channel. Minh Tú thì hiện tại đang ở Mỹ và đang có một cuộc đi du lịch rất là vui và thú vị. Đến thời điểm hiện tại là có rất là nhiều trải nghiệm mà Minh Tú cảm thấy rất là thích, và Minh Tú cảm thấy rất là may mắn và hạnh phúc khi mà thuận lợi để đến Mỹ và tham gia vào cái chuyến hành trình đi phượt này. Ngoài ra thì Minh Tú cũng muốn gửi lời cảm ơn chân thành với tất cả các bạn đã dành sự yêu thương, quan tâm, theo dõi và rất là nhiều lời động viên đến với Minh Tú trong cái thời gian vừa qua. Góp ý cũng như bình luận, lời động viên của các bạn giúp cho Minh Tú khỏe hơn, giúp cho Minh Tú suy nghĩ tích cực hơn, cho nên cảm ơn tất cả các bạn rất là nhiều nha. Và ngày hôm nay tập vlog lần này Minh Tú quay tại Mỹ chỉ có một mình thôi. Đó là Minh Tú muốn chia sẻ với các bạn là Minh Tú đã tham gia vào chương trình truyền hình thực tế Sao nhập ngũ. Thật ra thì Minh Tú, mọi người hỏi Minh Tú có biết chương trình đó trước đây không, Minh Tú cũng có biết, nhưng mà Minh Tú cũng chưa bao giờ suy nghĩ là một ngày mình sẽ tham gia vào môi trường quân đội. Tại vì một người mà không có quy tắc như Minh Tú nè, rồi người mà kiểu như không có ngăn nắp, không có nề nếp vào một cái môi trường quân đội, đối với Minh Tú là Minh Tú nghĩ là Minh Tú sẽ không bao giờ có thể tham gia được, bởi vì Minh Tú rất là hay sồn. Cho nên đối với Minh Tú, một môi trường quân đội là một môi trường rất là khó, rất là kỷ luật, và Minh Tú không nghĩ một ngày nào đó Minh Tú tham gia. Nhưng mà tình cờ một cái đùng vào tháng 12 năm vừa rồi thì Minh Tú đã nhận được lời mời sau 3 lần, có nghĩa là sau 3 mùa. Thật sự chương trình rất là hay và có những trải nghiệm rất là tuyệt vời, nhưng bản thân Minh Tú không dám tham gia bởi vì Minh Tú sợ. Thứ nhất, Minh Tú sợ là tại vì sức khỏe của Minh Tú có hở van tim. Minh Tú sợ là Minh Tú sẽ không có theo được những cái thử thách ở trong chương trình. Cái thứ hai là Minh Tú rất là hay nhăn, cơ địa bản mặt Minh Tú đẻ ra nó đã nhăn rồi. Tính khí của Minh Tú rất là nóng, vào môi trường quân đội sẽ dễ bị kiểu như là kỷ luật quá, Minh Tú sẽ không có kiểm soát được, Minh Tú sẽ bị kiểu freak out, bị khùng, bị bung xõa quá, là nhiều khi khán giả coi, khán giả không có hiểu, khán giả sẽ la Minh Tú. Nhưng không biết vì sao, năm Minh Tú 30 tuổi, Minh Tú quyết định là năm nay 30 tuổi mình sẽ quyết định sẽ phải làm một cái gì đó cho bản thân của mình. Và ngay đúng lúc đó thì chương trình Sao nhập ngũ đã mời Minh Tú. Với lần mời thứ tư thì Minh Tú đã quyết định ok, lần này Minh Tú sẽ tham gia. Minh Tú thật sự rất là hồi hộp luôn á, tại vì không biết mình sẽ nhìn như thế nào, mình sẽ ra sao trong chương trình này. Hồi hộp quá à. Sao mày làm cái nhạc hồi hộp với trời, cái nhạc làm Minh Tú nhỏi da gà luôn á. Sao nhập ngũ, bước chân thần tốc. Bước chân thần tốc là bước chân thần tốc là nhanh đó mọi người. Ha. Chị Cẩm Thơ chị hát hay quá trời luôn á. Chị Cẩm Thơ, đồng chí Cẩm Thơ, giọng hát của chị là huyền thoại. Không biết mấy đứa nhỏ nhà Minh Tú chuẩn bị cái thùng xốp cho Minh Tú làm gì nữa. Tự nhiên dắt cái thùng xốp nhìn mắc cười quá, nhìn nó nghèo nghèo sao á. Tự nhiên trong thùng xốp mấy đứa nhỏ nó tự soạn, nó sợ là Minh Tú thiếu đồ. Mà bản thân thường á là Minh Tú không có tự soạn đồ, tại Minh Tú không có nề nếp á, toàn là vào Tăng với Hảo phụ soạn không à. Tự nhiên cái nó đi mua thùng xốp, nó kêu là mua thùng xốp đi để đỡ kilo, để đồ ăn này nọ vô á. Rồi xong nhìn lên tự nhiên thùng xốp xong có chữ Minh Tú. Nhưng mà tóc thì sao đây? Đồng chí Cẩm Thơ bà yêu màu hồng thì có mọi người. Tại vì á, không phải là bà tự tạo nét đâu, nhưng mà tất cả những cái gì của bà cũng màu hồng hết á. Tất cả những cái việc
nó nhỏ của con gái á, những cái rất là nhỏ nhoi của bả cũng mua màu hồng, cái tăm bông á nó cũng màu hồng. Ra đúng mà ha, người ta con gái người ta thích màu hồng, vậy là tôi cũng phải con gái rồi, tôi cũng thích màu hồng. Mình chưa bao giờ tôi thích một cái màu gì mà tất cả cuộc đời của tôi cũng phải màu hồng. Đồng chí Thơ, sau này mà chị lấy chồng á, mà chồng chị kêu chị đi mua underwear á, chắc chị lựa cho chồng chị underwear màu hồng má. Báo cáo đồng chí Cẩm Thơ, tôi nghiêm túc ạ. Xin lỗi. Nếu mà cuộc sống của em quá bi kịch, em nhìn chị hiểu không? Cảm xúc con người mà khi người ta bi kịch quá, người ta thích nhìn những cái gì nó nhẹ nhàng mà nó thanh lịch, còn nhìn những cái màu mà nó tông nóng á, nó sẽ khiến cái sự u uất của người ta bên trong nó càng lên nữa. Em mà đang bi kịch mà em nhìn chị là chắc là đây là một cái chương trình khá là đặc biệt với Minh Tú. Tại vì trước đây khi mà Minh Tú tham gia vào những chương trình truyền hình thực tế khác ở vai trò là người mẫu á, thì không có tham gia với quá nhiều nghệ sĩ mà bên các lĩnh vực khác, như là lĩnh vực diễn viên hài, ca sĩ, streamer. Kiểu như người ta diễn viên hài hay là những người mà người ta có tính nghệ sĩ nhiều hơn á, người ta sẽ rất là vui và người ta dễ trao đổi với nhau. Còn Minh Tú lần đầu tiên vô đây là lần đầu tiên mà Minh Tú được gặp mọi người. Chứ ngày xưa là nhiều khi mình đi event thì mình gặp rồi nhìn nhau chào em hết rồi, chứ không có mà tấn sâu vô cái cuộc đời người ta, như kiểu muốn người ta thích màu gì á. Tại vì nếu mà mình sống thật với bản thân của mình, nhiều khi mình sồn á, mình nói người ta không có hiểu, người ta lại nghĩ là mình sồn, mình hổn á, thì cũng kỳ. Cho nên là Minh Tú cũng khớp lắm, không có dám quăng miếng thả miếng nhiều, tại vì sợ cái miếng của mình người ta không chụp được, cái tự nhiên mình thành vô duyên á. Trời ơi, xe đi đến cổng kìa mọi người. Nhớ cái khoảnh khắc này á, là thật sự á, là Minh Tú trước cái đêm đó là Minh Tú Duy Khánh thiệt, bả tự nhiên bà mở hết tất cả những cái clip của Sam nhập ngũ những mùa trước. Minh Tú thú tội luôn là Minh Tú không có coi hết tất cả các mùa, Minh Tú chỉ coi những cái phần cắt nhỏ ở trên YouTube, ở trên Facebook, trên mạng xã hội á, thì thấy toàn là những đoạn hài vui, những cái thử thách. Tới cái đêm mà trước khi đi vô quân sự á, tự nhiên cái bà Khánh á, bà mở cho Tú á, coi những cái đoạn mà cái làm xong tâm thần của tôi bị dao động. Kiểu như tôi làm người mẫu mà tôi sống bằng cái chân của tôi, cái mặt của tôi, cái da, cái vẻ của tôi, cho nên là cái việc mà bảo vệ cơ thể, sắc đẹp và sức khỏe rất là quan trọng. Đang suy nghĩ, tự nhiên đang ngồi chơi, cái bả cho coi, cái nghĩ trời tôi lỡ mà giờ mình gãy một ngón tay hay là mình mất một cái móng thì sao trời. Cái xong bị nhụn, đâu có dám tham gia đâu, cứ đang chớ thôi giờ sao giờ, tay giờ cũng rút ra kịp. Cái tới lúc lên xe rồi nè, đi vô là rất là hồi hộp nha mọi người, kiểu như là sợ là bước qua cái lần đó rồi là mình không có quay về được á. Bà bu gì mắc cười quá, từ đầu đến chân màu hồng đúng không? Ê, có khẩu trang không có màu hồng là phải chưa mua kịp, bà mua là bà cũng đeo màu hồng rồi. Dạ. Hàng dọc rồi. Quyết định với nữ. Lúc này á, là Minh Tú cực kỳ hồi hộp luôn á mọi người. Có nghĩa là giống như ngày xưa mình đi học mà mình gặp cô giáo chủ nhiệm á, cái cảm xúc của Minh Tú á, khi mà vô môi trường này á, tự nhiên Minh Tú sợ liền, thành một cái người khác liền luôn á. Cái tông giọng của người ta ở trên cao và nó rất là kiểu như rất là nhiều nè, cảm xúc quá là sợ mọi người. Con ạ. Các đồng chí nam con chưa đi thường bước. Đi thường bước là đi bình thường. Thần chuẩn á. Minh Tú, alo, đi thường bước thì đó mọi người, kiểu thường bình thường ở ngoài tôi chưa bao giờ có cơ hội mà được nghe những cái từ ngữ về những cái từ vựng nó mang tính chuyên môn. Tại vì tôi ở ngoài đời tôi nói chuyện rất bình thường, tới giờ đây á tôi nghe cái chữ thường bước tôi không hiểu, ấy là mình đang bước bình thường á hay sao, nhưng mà hỏi những câu ngớ ngẩn thiệt luôn á, nhưng mà không biết thiệt mọi người. Thường chuẩn. Ủa thường chuẩn là sao nữa má? Thường bước là bước bình thường, thường chuẩn là gì má?
Ủa tôi nói gì vậy trời. Đi thường bước, đi thường bước. Thường bước là nó dùng là đi bình thường. Thường chuẩn đó hả? Thường chuẩn. Tự nhiên đã nói đi thường rồi mà hỏi đi thường chuẩn hả? Không, thật sự khi mà nghe đi thường bước thì chị cũng không hiểu nữa. Không, lúc em không hiểu nhưng mà Tú bà cứ lại nhại cái gì á. Tôi Nguyễn Thị Hoàng. Đồng chí nói đầy đủ trước khi giới thiệu. Mà Minh Tú nó cứ cười hoài. Sợ lắm luôn Sợ. á, chị sợ mà chị mắc cười, chị muốn khóc luôn á. Tới đồng chí, tôi Minh Tú rất để Minh vui Tú. và hãnh diện khi Đang nhẩm trong bụng chuyển á. trở thành chiến sĩ Tú mà căng thẳng là đang nhẩm trong bụng á, sắp tới mình sẽ nói gì á. Minh Tú kèo không được kìa. Tôi nhắc lại thì hết sức nghiêm túc. Báo cáo Phó Tham mưu trưởng. sư đoàn bộ binh. Đồng chí chỉ cần nói báo cáo thủ trưởng. Báo cáo thủ trưởng. Tôi tên Nguyễn Minh Tú, sinh năm 1991. Vui quá. Tự nhiên mắc cười, tự nhiên bà cái quay quán mắc cười. Nói rõ ràng, dứt khoát và nghiêm túc. Tôi nhắc lại. Quê quán thành phố Hồ Chí Minh. Xin hết. Đồng chí nghề nghiệp làm gì? Tôi có 10 năm hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật. Xin hết. Cụ thể nghệ thuật. Làm nhiều nghề quá. Quyết tâm không trả lời người mẫu. Dạ, người mẫu. Rồi. Là người mẫu thì đồng chí cảm tưởng thế nào với những cái bộ trang phục của Quân đội Nhân dân Việt Nam như thế nào? Xin báo cáo đồng phục nhìn rất là trang nghiêm. Không rồi. Sao vậy? Dạ đẹp, xin hết. Tôi hy vọng rằng là một ngày nào đó đồng chí Tú sẽ trình diễn những cái bộ thời trang Quân đội Nhân dân Việt Nam của tôi trên sàn diễn. Dạ, nếu được như vậy thì em cảm thấy rất là tinh thần. Mà tại sao phải mắc cười như vậy? Chỉ cần nói đó thôi mà. Đẹp quá. Đâu. Khánh, Cái gì? Hoài coi khúc này đi, coi Tú đi cái đã. Đẹp quá. Mọi người không phải là Minh Tú cố gắng cười để mà trêu chọc hay là cười theo kiểu mỉa mai hay gì đâu, mà tại vì ở ngoài đời biết nhau hoặc tự nhiên tối qua đang rất là kiểu giỡn với nhau, kiểu chợ sồn chị em giỡn với nhau, rồi tự nhiên cách đây 10 phút đang ở ngoài là Hòa Minzy, cô giáo Duy Khánh, rồi Buka, tự nhiên cái chưa đây thành đồng chí Nguyễn Thị Hòa, chưa có quen mà Minh Tú cố gắng kìm dữ lắm luôn á, nhưng mà sao nó mắc cười, nó xì hoài nhưng mà lúc mà đồng chí lớn đó nó tự nhiên dụ anh tên, nói chung là đồng chí cấp trên á la một cái tự nhiên hồn nó bay mất tiêu luôn á, bị sợ luôn á. Và thiệt Minh Tú giờ coi lại cũng không nghĩ là mình kiểu lúng túng và mình sợ như vậy. Thường ở ngoài Minh Tú rất là cá tính, rồi đi làm mấy cái show kia rất là kiểu hùng hồ á, kiểu mà nhìn vô là không ai dám ăn hiếp á. Vô cái show này bị khớp liền mọi người, kiểu vô môi trường quân đội là nó rất là kỷ luật và nó rất là nghiêm khắc, kiểu mình sợ luôn á. Và có một cái nữa là Minh Tú rất là lo là cái mặt mộc của Minh Tú hồi xưa giờ chưa, ít lắm, rất là ít để mặt mộc của mình lên chương trình truyền hình thực tế, thật sự là rất là sợ. Do tính chất công việc của Minh Tú á, thì nghề nghiệp của Minh Tú lúc nào cũng phải trang điểm, dù là nhẹ nhất cũng phải có trang điểm, trang khuyết điểm, rồi phải vẽ eyeliner, lông mi, mascara, rồi contact lens này nọ. Đây là lần đầu tiên mà Minh Tú tham gia một cái show mà không có trang điểm một chút gì luôn, cho nên là rất là sợ, kiểu nhiều khi mình mệt nữa, xong rồi mặt mày mình sụ á, xong rồi khán giả coi người ta không hiểu, người ta nói thường ngày xuất hiện hình ảnh đồ đẹp, sau show này xấu chắc do hình Photoshop. Thật sự là có một cái điều mà Minh Tú rất là lo là cái phần mà để mặt mộc lên show á. Tới Minh Tú nè mọi người thấy đó, cái mặt của Minh Tú á rất là thiếu tự tin, rất là lúng túng. Mọi người nhìn hai cái tay của Minh Tú á lúc nào cũng kiểu bóp cho nó chặt gì nè để mà
mình tự tin á, kiểu như lúc đó não của Minh Tú bị chậm lại mọi người, không có suy nghĩ được cái từ tiếp theo. Thường ở ngoài đời Minh Tú nói chuyện cũng nhanh lắm, nhưng mà vô đó tự nhiên cái não giống như là mình phải phiên dịch qua một cái thuật ngữ khác, xong rồi trả về cái não của mình để mà nó ra xuống cái miệng của mình á, cho nên nó bị chậm. Kiểu như những cái từ báo cáo đồng chí, tham mô, tham gì, đối với Minh Tú là những cái từ đó hồi xưa nó kiểu nó mang tính về học thuật á, Minh Tú không có quen. Nhìn mặt Minh Tú, trời ơi, mặt mộc của tôi á, trời, kiểu sáng ngủ dậy mặt sưng, con mắt hơi cái mí nó sụp. Xấu quá. Vâng chị. Xin báo cáo không hả? Nhắc bài. Báo cáo phó tham mưu trưởng. Đồng chí chỉ cần nói báo cáo thủ trưởng. Báo cáo thủ trưởng, tôi tên Mà nó giống lớp phó học tập lắm, nó hay nhắc bài lắm mọi người. Nguyễn Minh Tú, sinh năm 1991. Quả. Mọi người thấy không? Thiếu tự tin kinh khủng luôn, coi lại mắc cười quá. Ở nhà là Minh Tú rất là dữ, kiểu với nhân viên hoặc mấy đứa em của Minh Tú là Minh Tú rất là xồn, kiểu hay la tụi nó, kiểu như thét ra lửa, hoặc là tham gia mấy cái show truyền hình thực tế. Mọi người thấy Minh Tú rất là kiểu rất là tự tin, lúc nào cũng là đầy năng lượng, kiểu như chiến. Ở đây là một Minh Tú hoàn toàn khác luôn á, nhìn nó rất là mắc cười luôn á, nhìn nó hơi có phần hèn á mọi người. Thật ra Minh Tú rất là muốn cười, nhưng mà Minh Tú sợ là cười mà nhe răng hí hí hố hố là sẽ bị la, kiểu như mình không nghiêm túc nhưng mà không có kiểm soát được ngừng cười, mọi người hiểu không? Cho nên lúc đó cái mặt Minh Tú gì không phải khóc ra nha mọi người, là đang cố gắng kiềm chế cái nụ cười của mình lại á, chứ không á là cười te toét là bị kỷ luật thiệt á mọi người, là chạy mấy vòng sân quân đội đó. Tại vì ở trong quân đội á, thí dụ mà một mình làm sai á, không phải là một người bị phạt mà cả đội sẽ bị phạt, cho nên là Minh Tú rất là sợ sẽ làm phải sai cái gì đó xong bị nguyên một team vì mình mà bị phạt. Tính của Minh Tú á, mỗi lần mà Minh Tú lo sợ là mặt Minh Tú rất là quạo. Nhưng mà khi tham gia cái show này á, Minh Tú biết là mình mà quạo á, nhiều khi nắng hoặc là kiểu như mình khó chịu, mình mệt mà mình nhăn á, người ta có xem show người ta không hiểu á, người ta sẽ kiểu nghĩ là ủa đi tham gia show mà giống như làm gì mà suốt ngày quạo nhăn hoài. Nhưng mà nhiều khi á, cái cơ mặt mình sinh ra nó như vậy mọi người, giống như cái chỗ này của Minh Tú này nó hay bị nhăn lắm, nên là lúc nào Minh Tú cũng sẽ nói với bản thân mình cố giãn ra. Là người mẫu thì đồng chí cảm tưởng thế nào với những cái bộ trang phục của Quân đội Nhân dân Việt Nam như thế này? Xin báo cáo đồng phục nhìn rất là trang nghiêm. Không phải là đang khóc đâu nha mọi người, rất là tự nhiên. Giờ hỏi bình phẩm về nghệ thuật mà không tìm ra được một cái từ nào để mà nó hợp với lại cái bộ trang phục đó. Thật ra lúc đó trong đầu Tú đang nghĩ là nếu mà hỏi Tú một bộ trang phục nhìn rất là quy hồn, nhìn kiểu mà hào hùng, rồi kiểu mà những cái đường cắt đồ nó rất là sắc sảo. Tự nhiên cái Minh Tú nghĩ tới đó, cái Minh Tú nói không được, tự nhiên mình phát biểu gì bị xàm. Tự nhiên đồ của người ta kiểu đồ người ta rất là trang nghiêm, phơm thẳng, cứng cáp, nhìn nó rất là kiểu bowman đó mọi người, kiểu hero á. Xong rồi tự nhiên mình nói chết rồi, mình không nói vậy mà không tìm ra được một cái từ vựng nào để thế vô. Xin hát. Tôi hy vọng rằng là một ngày nào đó đồng chí Tú sẽ trình diễn những cái bộ thời trang Quân đội Nhân dân Việt Nam của chúng tôi trên sàn diễn. Dạ, nếu được như vậy thì em cảm thấy rất là vinh hạnh. Tự nhiên em họ coi màn giới thiệu kìa, rất là sexy, rất là kiểu bitchy luôn, nhưng mà khi tham gia chương trình Sinh Nhập Ngũ tẹt liền. Hồi xưa giờ Minh Tú rất nói chuyện với ai là tôi lắm, kiểu tôi với cô hay tôi với tiền. Nghe đối với Minh Tú nó là một cái kiểu nó rất là lạ, cho nên là khi mà vô đó Minh Tú hơi bị chậm, Minh Tú phải tốn rất là nhiều năng lượng, rồi nơ rong thần kinh của Minh Tú nhảy số không có kịp, má bu ca mới là xàm. Tự nhiên người ta kêu hỏi quê quán ở đâu thì nói Đại Đồng Tháp luôn, đọc luôn cái gì mà 150/39, đọc luôn 2-3 cái sẹt luôn, xả luôn, áp luôn ít trời. Thiệt chị luôn á, chị sàn quá chị Bu.
Mà cảnh ở quân đội á mọi người, cảnh ở cái chỗ mà Minh Tú quay á rất là đẹp luôn, cảnh rất là thơ mộng, rất là hữu tình. Kiểu buổi sáng thì lạnh nha, nhưng mà khi nắng lên á, hơi nắng lên có sương nè, rồi khung cảnh á thiên nhiên nhiều á, bầu trời rất là rộng lớn, rồi cây xanh, rồi có hồ nước. Nói chung cái cảnh nó rất nó sao ta, nó very touching, nó rất là đẹp. Này ở đây trông thích nhỉ? Dạ, trông đẹp dã man. Cảm thấy rất thích. Dừng lại đó. Chỉ huy đại đội 5 tuần 2 ra vị trí nhận quân. Vậy là không phải đồng chí Hòa chỉ huy à? À, không phải anh à? Người khác nữa hả? Mọi người có hiểu nụ cười của tôi với đồng chí Hòa, mọi người hiểu nụ cười của tôi với đồng chí Hòa khi mà hai chỉ huy của tôi xuất hiện không? Cross xuất hiện, nụ cười đó. Nụ cười chỉ có con gái mới hiểu thôi. Đồng chí ổn định. Theo kế hoạch, 8 đồng chí chiến sĩ mới được biên chế về đại đội 5. Cái này hơi ngoài lề xíu nha. Chỉ huy của tụi tôi á rất là cao luôn á mọi người, cao bằng tôi luôn á, cao bằng tôi luôn á, mà rất là kiểu nhìn bề ngoài rất là good looking á, nhìn ok đó nè. Sau đây, đồng chí đại đội trưởng đại đội 5 tổ 2 nhận quân, thực hiện theo kế hoạch. Bắt đầu. Ồ alo, đang nhạc kiểu nhận quân mà sao tự nhiên nhạc catwalk lên dữ vậy trời. Tự nhiên đang ngồi reaction muốn đứng lên đi catwalk luôn á. Tự nhiên cái chỉ huy ra nhận quân mà nhạc lồng lộn vậy. Điểm nhấn nha, editor ok nha. Chào mừng toàn thể các đồng chí chiến sĩ mới về đơn vị thực hiện nhiệm vụ. Tôi xin tự giới thiệu. Tôi, Voi Hùng, đại úy đã được. Mọi người biết không, kiểu như á, mấy anh này nè không bao giờ thấy cười hết, rất là nghiêm túc. Kiểu như mà cái mặt á rất là nghiêm, miệng không bao giờ cười, mà cái tông giọng á nó rất là kiểu, nó không phải là tông cao, nó là tông trầm, nhưng mà kiểu rất là kiểu như là rất là strong, rất là mạnh, chứ không phải cái tông mà nghe nhẹ nhàng đâu, cho nên nghe rất là kiểu bị áp lực luôn á. Phạm Quang Khải, Nam Trung đội trưởng. Trung đội 2, Trung đội huấn luyện chiến sĩ nam. Sau đây, đồng chí Khải đưa các đồng chí nữ về vị trí trung đội 1. Đồng chí nữ chú ý, bên trái, quay. Ít ra chứ sao muốn ở chung. Mới kéo sang vật chân. Đồng chí Khải á, dữ quá à. Đồng chí Khải rất là nghiêm túc. Tôi rất là sợ ổng mấy ngày đầu tiên. Tại tôi sợ ổng nó khó chịu quá à. Đi thường, bước. Vật chất đồ đoàn công chí mang khu trong phòng. Tôi rất năng nổ nha mọi người. Tôi khi cái thùng ra đầu tiên tôi năng nổ lắm. Thưa toàn thể các ông chí, Xin báo cáo, tôi tên Nguyễn Minh Tú, sinh năm 1991, quê quán thành phố Hồ Chí Minh, nghề nghiệp người mẫu. Báo cáo hết. với nội dung báo cáo này của các ông chí để rút kinh nghiệm của các ông chí khác có thực hiện. Lấy ví dụ, tôi Nguyễn Văn A, sinh năm 1996, quê quán. Mọi người coi đi, mọi người nghe, mọi người thấy sợ không? Mọi người kiểu như mọi người coi trên show đã áp lực rồi, còn lúc đó Minh Tú ở đó là Minh Tú kiểu bị chó, rồi mình nên nói cái gì, mình không nên nói cái gì, mình có nên nói này không, mình nói cái này đã có đúng không? Báo cáo trung đội trưởng, tôi đã hoàn tất. Tôi nhìn lại tôi cảm thấy tôi nhìn nó rất là stupid luôn á mọi người, stupid luôn á. Trời ơi, có một cái câu đó mà nói hoài nó không được vậy trời.
thành mọi công tác chuẩn bị. Báo cáo trung đội trưởng, tôi đã hoàn thành báo cáo chuẩn bị hết. Mọi người ơi, biết sao không? Bị áp lực, bị căng thẳng á. Hồi xưa giờ khi mà tham gia chương trình truyền hình thực tế hoặc tất cả những phỏng vấn hoặc là phim ảnh, Minh Tú có cơ hội được đi đóng 1-2 bộ phim rồi. Tính của Minh Tú là rất là khó để theo kịch bản 100%, có nghĩa là từng cái lời thoại. Thường á, là Minh Tú sẽ nắm cái flow kịch bản và Minh Tú sẽ nói theo những gì Minh Tú hiểu, những cái từ vựng mà thường ngày Minh Tú hay sử dụng để Minh Tú có thể truyền tải nó một cách dễ dàng và nó gần gũi và nó suôn sẻ hơn, nó trôi chảy hơn. Còn đặc biệt là những cái show nào mà Minh Tú phải đọc đúng cái lời thoại 100% á, là Minh Tú học rất là lâu. Kiểu là Minh Tú bị đớt, có nghĩa là có những cái từ á, phát âm á, Minh Tú sẽ không có phát âm đúng cái từ đó, ví dụ như từ chữ D hoặc là chữ R. Cho nên trong cái công việc thường ngày của Minh Tú, khi mà phải nói á, thì Minh Tú sẽ thường tìm những cái từ ngữ khác để thế cho những cái từ ngữ mà những cái từ mà Minh Tú không nói được. Cho nên là ở cái lúc này nè là Minh Tú rất là căng thẳng, kiểu như ở trong thì nó rối bời, ở ngay đây nó rối bời, còn chỗ này thì nó đập, còn cái miệng thì không biết là nói gì, có nghĩa trên đây chưa nghĩ xong nhưng ở ngoài thì phải nói, nó đang rất là giống như một cái cục mùi nhùi vậy á. Trời, tôi rất là áp lực luôn á. Giờ tôi coi lại tôi còn thấy tôi nhìn rất là ngu ngốc luôn á mọi người, rất là xàm luôn á. Thành báo cáo chuẩn bị. Hoàn thành báo cáo chuẩn bị hết. Nhắc lại đồng chí Tú nghe rõ này. Báo cáo đồng chí trung đội trưởng, tôi đã hoàn thành mọi công tác chuẩn bị hết. Báo cáo trung đội trưởng, tôi đã hoàn thành công tác chuẩn bị hết. Một câu nói 4 lần. Một lần nữa đồng chí Tú nắm lại để bắt. Một câu nói 4 lần, tôi 4 lần, người ta nhất quá tàm thôi. Thôi 4 lần, my bad, lỗi của tôi. Báo cáo đồng chí trung đội trưởng, tôi đã hoàn thành công tác chuẩn bị hết. Được. Đồng chí Tú báo cáo hoàn thành mọi công tác chuẩn bị. Đồ đạc đồng chí để xuống trước mặt, đồng chí đã mở ra hay chưa? Dạ chưa. Mô Phật. Tự nhiên rớp rạng hăng hái đi vô làm đủ thứ, cuối cùng báo cáo người ta xong rồi, rốt cuộc chưa mở gì hết. Thì trong cái tập tiếp theo ở trên kênh vlog của Minh Tú thì Minh Tú có quay một cái clip mà chuẩn bị hành trang mà mẹ của Minh Tú với lại những đứa em của Minh Tú chuẩn bị cho Minh Tú á, nhưng có thể là do trong chương trình không có đủ thời lượng cho nên là sẽ không có thể show hết cho mọi người coi, cho nên là Minh Tú đã quay lại một cái clip nhỏ để mà có thể chia sẻ với mọi người là Minh Tú đã chuẩn bị những cái gì để cho hành trình khi mà Minh Tú tham gia vào chương trình Sao Nhập Ngũ năm nay nha. Cho nên mọi người nhớ đón xem những tập tiếp theo của Minh Tú nhé. Đoạn bên Nam, tính ra là bên Nam á, kiểu như là đồng chí Hùng á nhẹ nhàng hơn là đồng chí Khải bên đây. Đồng chí Khải bên đây kiểu làm cho không khí áp lực luôn á. Ngày đầu tiên mà first time hả, ngày đầu tiên á kiểu đang kiểu như cái crush mà tự nhiên cái sợ luôn, hết dám crush luôn á. Mọi người biết sao đem theo nhiều không? Không phải là cố tình mang nhiều đâu, nhưng mà tại vì thứ nhất á, nghệ sĩ tham gia là do công việc là làm đẹp không à, là một. Cái thứ hai là con gái nữa, con gái lúc nào cũng cần rất là nhiều đồ, như bản thân Minh Tú là cần rất là nhiều đồ. Con gái mà cần dầu gội, dầu xả, nội cái mặt không là cần gì? Kem nước hoa hồng, sữa rửa mặt, kem dưỡng da, kem dưỡng mắt, kem chống lão hóa, serum, nước xịt khoáng. Rồi tóc không là có dầu gội, dầu xả, serum cho tóc, rồi nước xịt mọc tóc, rồi kẹo ăn cho tóc dài, rồi da là sữa tắm, lotion, rồi kem dưỡng, rồi lăn nách. Nói chung là rất là nhiều thứ. Không biết là đi vô môi trường quân đội là mình phải hạn chế, nhưng mà Minh Tú đã cố gắng hạn chế là chiết nhỏ ra. Nhưng mà tại vì con gái do cái thói quen xưa giờ là cần rất là nhiều đồ, nên là Minh Tú không có quá bất ngờ khi mọi người mở đồ ra nhiều như vậy. Tại vì bản thân Minh Tú mang còn nhiều hơn, nó cũng mang rất là nhiều luôn. Uka, biết tại sao chị không được mang cái máy ấm nước cho vô không? Tại vì chị trả lời là tiền chung cho một mình chị tắm, còn ba tụi em thì sao?
Như vậy là không có được, tụi mình phải đồng lòng đồng chiến thì chị phải nấu nước cho tụi em tắm chứ. Không ai mướn luôn á, không ai mượn luôn á, tự nhiên cái đi nói tôi không bị hôi nách, đâu có ai chưa kịp hỏi luôn á, rồi tự nhiên in cái tờ giấy đừng tôi bị bệnh tim gì đó, đừng hù tôi cũng bị liệu, mà tôi với bà Khánh nó cũng bị liệu y chang như nhau luôn á. Khánh ơi mày xàm quá à. Chưa hết hả? Ngoài ra tôi muốn xin bổ sung thêm băng vệ sinh cho bản thân mình. Ủa, hello chị em bé. Tôi nghe nói là vào nhập ngũ nếu đem băng vệ sinh theo sẽ được lắp vào trong giày trong quá trình di chuyển và hoạt động sẽ đỡ bị đau chân, nên tôi có đem băng vệ sinh. Không, make sense. Hợp lý. 2 loại ban ngày, 2 loại ban đêm. Má ơi, nó còn biết có ban ngày và ban đêm nữa, có ban ngày ban đêm nữa, giỏi quá à. Ta-da! Như vậy là đã xong tập 1 của Sao Nhập Ngũ rồi. Các bạn thấy thế nào? Minh Tú thì cảm thấy nhìn Minh Tú rất mắc cười. Khi mà Minh Tú tin chắc rằng là khi các bạn xem cái show này á, các bạn sẽ thấy được nhiều khía cạnh trong môi trường quân đội nè, nhiều khía cạnh ở tất cả các anh chị nghệ sĩ, những cái bạn mà tham gia cùng với Minh Tú, họ có những cái đời sống cá nhân, họ những cái điểm rất là đáng yêu, và những cái mà trước đây mình chưa có cơ hội để thấy được họ ở trong những cái công việc của họ. Cái show này nó mang tính thực tế rất là nhiều, hầu như là một trong những chương trình thực tế nhất mà Minh Tú từng tham gia luôn. Chắc chắn một điều là khi mọi người coi cái show này thì mọi người sẽ thấy một hình ảnh Minh Tú cực kỳ khác, tại vì bản thân Minh Tú coi còn thấy mình rất là khác luôn á. Nhưng mà hy vọng rằng là mọi người sẽ ủng hộ, luôn theo dõi, chấp nhận và yêu thương Minh Tú, một đồng chí Minh Tú trong Sao Nhập Ngũ 2022. Hy vọng rằng là tập tiếp theo và những tập sau nữa sẽ có những nội dung hay ho để mọi người có thể xem và mọi người có thể có những cái nhìn nhận khác về môi trường quân đội, cũng như là nhìn nhận khác về những người nghệ sĩ như chúng tôi. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian để xem tập này cùng với Minh Tú, và hy vọng rằng là mọi người sẽ nhấn theo dõi, để lại bình luận cũng như là ủng hộ cho team Minh Tú nha. Ngoài ra thì các bạn ơi, nhớ ủng hộ cho tất cả các chiến sĩ còn lại cũng như là các nghệ sĩ tham gia cùng Minh Tú trong Sao Nhập Ngũ mùa này nha.